Hãy hình dung ra cảnh này. Bạn đứng giữa một cánh đồng bình thường ở miền Bắc Trung Quốc. Trên mặt đất chỉ là cây cối, ruộng nương, thậm chí là có người đang chăn thả gia súc. Nhìn mãi chẳng thấy làng mạc và con người đâu. Nhưng chỉ cần bước thêm vài bước nữa, bạn sẽ thấy một cái hố vuông lớn khoét sâu xuống lòng đất. Và dưới đó là cả một ngôi nhà, một sân sinh hoạt, có người đang nấu ăn, đang nói chuyện và đang phơi quần áo. Đây không phải là phim cổ trang, cũng không phải là bối cảnh chiến tranh. Đó là kiểu nhà có thật, tồn tại hàng trăm năm, thậm chí gốc rễ hàng nghìn năm ở miền Bắc Trung Quốc. Người ta gọi nó là địa khanh viện, tức tứ hợp viện dưới lòng đất. Điều làm người ta sốc nhất chính là cảm giác nghe thấy người mà không thấy nhà. Đứng trên mặt đất chỉ thấy cây cỏ, nhưng dưới chân mình, cách khoảng vài mét, có cả một gia đình đang sinh sống bình thường như bao nơi khác. Và câu hỏi được đặt ra, vì sao người Trung Quốc ở một số nơi họ lại sống dưới lòng đất? Và nếu mưa thì sao, có bị ngập hay không? Chúng nằm ở đâu và vì sao chỉ ở vùng đó mới làm được? Những ngôi nhà kiểu này tập trung ở khu vực cao nguyên Hoàng Thổ, quanh thành phố Tam Môn Hiệp của tỉnh Hà Nam, lan sang Thiểm Tây, Vạn Thành và Cam Túc. Điều đặc biệt ở đây không phải là văn hóa mà là đất. Đất Hoàng Thổ có một đặc điểm đặc biệt, đó là đào thì không quá khó, nhưng khô lại thì lại cực kỳ chắc. Nó giống như một loại bê tông thiên nhiên. Người ta đào xuống, khoét thành phòng và vách đất có thể đứng vững nhiều năm mà không sập nếu làm đúng kỹ thuật. Chính điều kiện này đã sinh ra một kiểu kiến trúc độc nhất. Ở vùng đá cứng thì không làm được, ở vùng đất bùn thì sụp ngay. Chỉ ở nơi có lớp đất vàng dày đặc biệt này mới cho phép người ta đào cả căn nhà xuống đất. Và khi môi trường cho phép, con người đã bắt đầu sáng tạo. Những ngôi nhà dưới lòng đất đã ra đời. Giờ hãy bước xuống xem những ngôi nhà này như thế nào. Một căn nhà điển hình sẽ được đào sâu khoảng 6 đến 7 mét. Khi đào xong, người ta tạo một khoảng sân vuông vắn rộng khoảng 10 đến 12 mét mỗi cạnh. Xung quanh 4 sân, họ khoét các gian phòng và vách đất. Nhìn từ trên cao xuống, nó giống như bạn khoét một khối vuông xuống lòng đất, rồi khoan các phòng xung quanh giống như đào hang vào vách. Từ mặt đất ở đây thì lại tiếp tục xuất hiện những cái khu vực khác nhau. Có những cái lối nghiêng dẫn xuống sân, đó được coi là cổng chính. Đi qua đường này, bạn bước vào thế giới bên dưới. Bên trong có đủ thứ, phòng ngủ, bếp, kho chứa, chỗ chăn nuôi gia súc nhỏ. Giữa sân là nơi sinh hoạt chung, trẻ con chơi đùa ở đó, người lớn ngồi nói chuyện ở đó. Mọi hoạt động diễn ra xung quanh cái sân vuông vức ấy. Nó chính là phiên bản chìm của tứ hợp viện truyền thống Trung Hoa, chỉ khác là thay vì xây lên trời thì họ lại đào xuống đất. Điều thú vị nhất đó là cấu trúc bên trong. Trên mặt đất người ta trồng lúa mì, ngô, chăn thả gia súc, trẻ con vẫn có thể chạy chơi. Người ngoài nhìn vào chỉ thấy một cánh đồng bình thường, nhưng ngay bên dưới sâu vài mét chính là không gian sinh hoạt. Một mảnh đất mà lại có đến 2 chức năng. Nếu nhìn từ xa thì bạn sẽ không hề biết dưới chân mình có cả một gia đình đang sinh sống. Cảm giác đó khiến nhiều người lần đầu đến đây thì phải thảng thốt nói rằng ngôi làng giống như đang tàng hình. Nhưng sống dưới đất thì có sướng hay không? Nhiều người nghe ở dưới đất thì nghĩ là tối tăm, ẩm thấp và thiếu không khí, nhưng thực tế thì lại hoàn toàn ngược lại, và quan trọng là nó phù hợp với nơi này. Mùa hè ở cao nguyên Hoàng Thổ có thể rất nóng, nhiệt độ trên mặt đất lên cao, nhưng xuống dưới nhà đất, nhiệt độ gần như ổn định quanh năm ở mức khoảng trên 20 độ C một chút, không cần đến điều hòa và không cần quạt công suất lớn, cảm giác là mát tự nhiên, giống như chui vào hang. Mùa đông thì gió bấc thổi lạnh cắt da cắt thịt, nhưng lớp đất dày xung quanh hoạt động như một lớp cách nhiệt khổng lồ, gió không lùa vào được, nhiệt độ bên trong ổn định hơn hẳn so với xây nhà nổi. Nói cách khác, họ đã tận dụng chính trái đất làm máy điều hòa nhiệt độ miễn phí của mình cả mùa đông lẫn mùa hè. Thêm một yếu tố thú vị nữa đó là liên quan đến tiền. Vùng này xưa kia nghèo, gạch đá đắt đỏ, gỗ hiếm, trong khi đất lúc nào cũng có sẵn. Đào đất xong còn dùng đất đó đắp lên thành làm lối đi, tận dụng tối đa những cái gì đang có. Đây chính là kiểu kiến trúc sinh ra từ sự thực dụng, không phải để độc lạ để người ta tham quan, mà là để sống tốt nhất với điều kiện sẵn có của mình. Nhưng mưa thì sao? Đây lại là một câu hỏi rất thực tế. Ở dưới lòng đất như vậy, nếu mưa to thì có bị biến thành cái giếng nước khổng lồ hay không? Thật ra thì người ta cũng đã tính chuyện này từ rất lâu rồi. Trước hết thì phải nói rằng cao nguyên Hoàng Thổ không phải là vùng mưa dầm quanh năm như là miền nhiệt đới của chúng ta. Lượng mưa ở khu vực quanh những cái nơi xây nhà này tập trung theo mùa và phần lớn thời gian trong năm khá là khô. Chính vì vậy khí hậu tương đối là khô ráo. Mô hình nhà đào sâu có tính khả thi lâu dài. Nhưng không phải vì ít mưa mà họ chủ quan. Khi đào một cái căn nhà như vậy, người ta không đào thẳng đứng vuông góc như là cắt cái miếng bánh. Thành vách thường hơi vát nhẹ, đủ để nước mưa không thấm sâu gây sạt lở. Phần mép miệng hố phía trên được gia cố rất kỹ. Nhiều nơi xây thêm viền gạch hoặc đá để tránh nước tràn trực tiếp xuống. Quan trọng nhất là hệ thống thoát nước.
Sân dưới lòng đất luôn có một độ dốc nhẹ, gần như là mắt thường khó nhận ra. Nước mưa rơi xuống sân sẽ chảy về một góc thấp nhất, nơi có rãnh thoát dẫn ra ngoài qua đường hầm hoặc qua một hệ thống thoát riêng. Có thể hình dung nó giống như một cái bể xả, và ở đây thì có lỗ, nếu làm đúng kỹ thuật, nước không thể đọng lại lâu. Ngoài ra, đường hầm dẫn xuống nhà thường được làm cao hơn mặt sân một chút, nghĩa là dù nước có chảy từ trên xuống theo lối đi, nó cũng khó tràn ngược vào không gian sinh hoạt chính. Dĩ nhiên, không phải lúc nào mọi thứ cũng hoàn hảo theo tính toán. Lịch sử ghi nhận có những thời kỳ mưa lớn bất thường gây sạt lở đất ở cao nguyên Hoàng Thổ. Những căn nhà đào quá sâu hoặc không gia cố tốt có thể bị thấm nước, nứt vách, thậm chí là sập. Nhiều gia đình sẽ chát thêm lớp đất sét nén chặt hoặc phủ vật liệu khác ở những vị trí dễ thấm. Thực tế, nếu so với nhà nổi bằng đất nện ở trên mặt đất thì nhà kiểu này ít bị gió bão tàn phá hơn. Mưa có thể là vấn đề, nhưng gió lớn thì gần như không bị ảnh hưởng, bởi cả khối nhà nằm gọn trong lòng đất, chỉ hở phần miệng ở sân phía trên. Bây giờ hãy tìm hiểu sâu xa hơn về lịch sử của kiểu nhà này, nó cũng rất thú vị. Nếu chỉ nhìn vào Địa Khanh Viện ngày hôm nay, bạn sẽ nghĩ đây là sáng kiến của vài trăm năm trước, nhưng thật ra câu chuyện bắt đầu sớm hơn nhiều, từ thời con người còn chưa biết xây gạch, chưa có bê tông và chưa có mái ngói. Cao nguyên Hoàng Thổ là một trong những cái nôi của nền văn minh Hoa Hạ, lớp đất vàng dày tới vài chục mét, hình thành qua hàng triệu năm gió bụi tích tụ lại, và chính lớp đất ấy đã tạo điều kiện cho người tiền sử trú ngụ trong những hốc đất tự nhiên hoặc tự đào đơn giản. Ban đầu chỉ là hang khoét ngang và sườn đồi, một kiểu rất phổ biến ở miền Bắc Trung Quốc. Người ta sẽ chọn những vách đất cao, khoét sâu vào trong làm chỗ ở, đơn giản, ít tốn công, lại chống gió tốt. Theo thời gian, khi mà dân cư đông hơn, nhu cầu riêng tư, nhu cầu có gia đình, nhu cầu dòng tộc rõ ràng hơn, kiểu hang như vậy thì không còn đủ. Người ta bắt đầu phải đào rộng hơn, đào sâu hơn và có sân trung tâm để lấy ánh sáng cũng như thông khí. Từ đó hình thành cấu trúc sân vuông dưới đất, phòng bao quanh, chính là tiền thân của Địa Khanh Viện. Đến thời của các triều đại phong kiến thì kỹ thuật đào đất đã trở nên rất bài bản. Người dân không còn đào tùy tiện mà biết tính toán độ sâu, độ dày vách, hướng nắng, hướng gió. Họ hiểu rằng đào quá sâu thì dễ ngập nước, đào quá nông thì không đủ cách nhiệt. Và kinh nghiệm này thì được truyền miệng qua nhiều thế hệ. Điều thú vị là quanh khu vực Binh Mã Dũng, nơi phát hiện đội quân đất Nung nổi tiếng, cũng nằm trong vùng văn hóa Hoàng Thổ. Điều đó cho thấy từ khoảng 2.000 năm trước, cư dân nơi đây đã làm chủ kỹ thuật xử lý đất ở mức rất cao. Nếu họ có thể tạo ra tượng đất nung quy mô lớn như vậy, thì việc đào và gia cố nhà đất là chuyện hoàn toàn nằm trong khả năng kỹ thuật của thời đại đó. Qua nhiều thế kỷ, mô hình Địa Khanh Viện dần hoàn thành. Ở một gia đình đào một sân, con cái lập gia đình có thể đào thêm một sân bên cạnh. Dần dần các sân nối nhau bằng đường hầm, tạo thành các cụm thành xóm và xóm thành làng. Có những căn nhà hiện nay đã ở liên tục 7 đến 8 thế hệ, nghĩa là ông cố, cụ kỵ, cha mẹ, con cháu chắt chút chít, tất cả đều lớn lên trong cùng một khoảng sân dưới lòng đất ấy. Tường đất có thể được gia cố, chát lại, nhưng cấu trúc cơ bản thì gần như không thay đổi. Đến thời hiện đại, dù bê tông và gạch đã rất phổ biến, vẫn còn hơn 100 làng với khoảng 1 vạn căn nhà dưới lòng đất tồn tại. Một số là di sản sống, tức là vẫn có người ở, một số khác được bảo tồn như bảo tàng ngoài trời. Năm 2011, kỹ thuật xây dựng Địa Khanh Viện được Trung Quốc đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể. Và điều được công nhận ở đây không phải là một cái hố vuông dưới đất, mà là tri thức dân gian, cách chọn đất, cách đào, cách tính độ dốc thoát nước, cách chống sụt lún, cách bố trí phòng để ánh sáng chiếu xuống sân đủ lâu trong ngày. Và có lẽ đó mới là điều đáng nể nhất, không phải vì nó cổ, mà vì nó cho thấy con người có thể sống và hòa mình vào môi trường đến mức gần như biến mất khỏi mặt đất. Thời gian trôi qua, nhiều gia đình đã chuyển lên xây nhà hiện đại, điện nước, tiện nghi mới, nhu cầu thay đổi, nhưng không phải tất cả đều bỏ đi. Ở quanh Tam Môn Hiệp vẫn còn những gia đình sống thực sự trong các Địa Khanh Viện, một số nơi được bảo tồn là điểm du lịch văn hóa. Du khách xuống tham quan, chụp ảnh, trải nghiệm cảm giác ở trong lòng đất. Có người nói xuống đó thấy yên tĩnh lạ thường, không tiếng xe, không gió rít, chỉ có ánh sáng trời chiếu xuống sân vuông và tiếng người vang vọng nhẹ trong không gian đất. Nhưng cũng có câu hỏi được đặt ra, liệu mô hình này có tồn tại lâu dài khi thế hệ trẻ muốn sống cuộc sống hiện đại hơn? Còn bạn có muốn sống như vậy hay là sống một cuộc sống bình thường như của chúng ta? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Và nếu cảm thấy câu chuyện này thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ ekip sản xuất. Bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.